Tiểu Cửu, cố lên. Thù này chúng ta cùng nhau báo. Lục Trấn Kiệt sủng thiếp diệt thê, hại mẫu thân ta mất mạng oan, lại còn đuổi ta đến đây tự sinh tự diệt. Còn có thiếp thất độc ác kia, hãm hại mẫu thân ta thông gian, lại còn mua chuộc đầy tớ hủy hoại sự trong sạch của ta. Hiện giờ ta đã là mũi tên cuối của cây cung đã cạn sức, không thể tự mình báo thù là điều tiếc nuối lớn nhất của ta. Đường tỷ yên tâm, món nợ của tỷ, món nợ của phụ mẫu ta, món nợ của 30 vạn Phượng Giác quân tướng sĩ, ta nhất định sẽ từng khoản một thanh toán với bọn họ. Tiểu Cửu, từ nay về sau ta chính là muội, muội chính là ta. Cúi xin thần linh, trời đất hiển linh, chỉ rõ chân thân phượng nữ cho chúng con, phù hộ đại hạ ta phồn vinh thịnh vượng, Giang Sơn vĩnh cửu. Nghi thức bắt đầu. Xin mời Lạc Quân Diệu, tam hoàng tử của đại hạ. Nhị vị tiểu thư, Lạc Quân Trạch, nhị hoàng tử của đại hạ. Quân Lâm ca ca. Lục Cửu Tư thiếu niên. Lục Cửu Tư là nàng sao? Thật là một lục đại tiểu thư phong hoa tuyệt đại. So với Lục nhị nương tử từng nổi danh khắp thịnh kinh năm đó còn kinh diễm tuyệt sắc hơn. Tiện nhân, cười đi, cứ cười thỏa thích đi. Hôm nay chính là ngày mất mạng của cô. Tam đệ, tên của nghịch tặc như vậy vẫn nên nói ít thì hơn. Cẩn thận cái đầu của đệ. Nhị ca yên tâm, đệ quý mạng hơn ai hết. Xin mời Thần Ưng. Mau nhìn kìa, là Thần Ưng. Thần Ưng sẽ chọn ai đây? Bay cao quá. Mau nhìn kìa, Thần Ưng đã chọn người rồi. Là Tam tiểu thư. Ta đã nói rồi mà, Tam tiểu thư chính là quý nữ số 1 thịnh kinh, không phải loại thôn phụ nhà quê đó có thể sánh bằng. Hương cao này quả nhiên hữu dụng. Ta mới là phượng nữ thiên mạnh thật sự. Lục Tinh Giao, cô mất mạng chắc rồi. Mau cứu Tam tiểu thư. Mau cứu người. Điện hạ, cứu muội. Tuyệt đối đừng làm bị thương Thần Ưng. Sao nó lại bay tới nữa rồi? Điện hạ cẩn thận. Chuyện này là sao vậy? Sao Thần Ưng lại bay về nữa rồi?
Thần ưng hình như nhắm vào nhị điện hạ rồi. Nhị hoàng tử cẩn thận. Thật là một vở kịch hay tuyệt vời. Ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau triệu hồi con súc sinh này về. Phượng Hoàng hiển linh rồi. Chúng thần cung nghênh Phượng nữ hiện thế. Súc sinh này, ta muốn lấy mạng ngươi. Điện hạ anh minh thần võ, hà tất phải so đo với một con chim? Sao lại là ngươi? Có lẽ là ta, trông thuận mắt hơn. Là cô. Đều tại tiện nhân này. Cô đã động tay động chân để hãm hại ta. Dưới con mắt của mọi người, nhất cử nhất động của muội và ta, mọi người đều thấy rõ. Ta làm sao có thể hãm hại muội? Ngược lại là muội đã làm chuyện gì chọc giận thần linh? Thần ưng liều mạng, muốn lấy mạng muội. Là vì cái này phải không? Cái bình sứ này là rơi ra từ trên người Tam tiểu thư. E rằng chính là nguyên nhân khiến thần ưng phát điên. Đây là hạt cỏ bách linh. Hạt cỏ bách linh là gì? Hạt cỏ bách linh là loại hương liệu chỉ có ở Hoàng thất Bắc Cương. Chẳng trách thần ưng lại phát điên đuổi theo Tam tiểu thư. Lục An Ninh ta là thiên chi kiêu nữ xứng đáng. Cầm miệng. Con cầm miệng cho cha. Người đâu? Kéo tiểu thư xuống nhốt vào nhà kho củi cho ta. Cha, người không thể nhốt con. Ninh Nhi đang bị thương. Đưa đi. Có phải mọi người đã bỏ qua một chuyện quan trọng nhất? Vừa nãy Thái sử lệnh đại nhân nói hạt cỏ bách linh này là loại hương liệu chỉ có ở Hoàng thất Bắc Cương. Tam muội là một khuê nữ, muội ấy làm sao có được? Nếu nói như vậy, ta cũng có một chuyện không rõ. Tại sao trên người nhị hoàng tử cũng có mùi hương cao này? Đệ đừng nói bậy. Chuyện khác đệ không dám nói. Hương cao mà các cô nương này bôi lên người là gì? Son phấn thoa lên là gì? Đệ ngửi một cái là biết ngay. Hơn nữa, tại sao thần ưng này lại chỉ tấn công huynh và Tam tiểu thư? Nếu là nhị điện hạ muốn có được hương liệu của Hoàng thất Bắc Cương, quả thực dễ như trở bàn tay. Tinh Dao câu kết với Bắc Cương là trọng tội, không thể nói bừa được. Nếu không phải nhị điện hạ, vật này lại từ đâu mà có chứ? Ta và Tam tiểu thư tình đầu ý hợp, không mai mối không xính lễ, chính là cấu kết. Nhị ca chơi bời còn hơn cả đệ. Đệ. Nhưng mà ta thật sự không biết hương cao của Tam tiểu thư từ đâu mà có. Còn về con biết sai rồi. Phụ thân, muội muội xem ra thật sự biết sai rồi. Sao không phạt nhẹ để răn đe rồi tha cho muội muội đi? Theo con nên xử lý thế nào? Chi bằng cứ đưa muội muội đến miếu nữ oa vậy. Đó là nơi ăn thịt người không nhả xương. Đời này của Ninh Nhi sẽ bị hủy hoại. Ông không thể nghe lời nó. Sao lại thế được, mẫu thân? Người đưa con đến miếu nữ oa tu hành 10 năm. Người xem con bây giờ không phải sống rất tốt sao? Cô cứ làm như vậy đi. Người đâu? Ninh Nhi mẫu thân. Ninh Nhi của ta. Phu nhân. Vì thần xử lý như vậy, công công có hài lòng không? Vẫn là câu nói đó. Tạp ra đây chỉ là người truyền lời. Lục Tinh Giao tiếp chỉ. Phụng Thiên thừa vận
Hoàng đế chiếu viết, phong Lục Tinh Giao làm hộ quốc thần nữ. Đợi sau khi thái tử kế vị, nhập chủ Trung cung. Không thử. Thần nữ khấu tạ thánh ân. Tam tiểu thư này sao còn trẻ như vậy, đã mất mạng rồi. Nghe nói là bị dã thú cắn mất mạng, thảm vô cùng. Chuyện này cũng quá tà môn rồi. Có nhiều thị vệ đi theo như vậy, không cắn người khác, chỉ cắn mỗi cô ta. Có người nói cô ta là mạo phạm Phượng Hoàng thần nữ, là sự trừng phạt của trời cao dành cho cô ta. Ninh Nhi, Ninh Nhi của ta. Chủ tử, sự ra đi của Tam tiểu thư có chút kỳ lạ. Phu nhân, người phải bảo trọng thân thể, phải báo thù cho tiểu thư. Lục Tinh Giao, ta sẽ khiến cô nợ máu trả bằng máu, chôn cùng con gái ta. Thiên đạo luân hồi, tất cả chẳng qua là gieo gió gặt bão. Cửu Long Tiên, quả nhiên là vậy. Hổ dữ không ăn thịt con. Lục Tinh Giao, ta muốn lấy mạng cô. Không ngờ mẫu thân vẫn là một cao thủ giang hồ. Ban đầu khi cô đến đây, ta nên lấy mạng cô ngay lúc đó. Như vậy con gái ta cũng sẽ không mất mạng thảm. Mẫu thân, có một chuyện người không đoán sai. Lần này con trở về nhà chính là để báo thù. Nhưng oan có đầu nợ có chủ. Mục tiêu của con từ trước đến nay chưa từng là Lục An Ninh. Không phải cô. Vậy còn ai nữa? Rốt cuộc là ai đã lấy mạng Lục An Ninh? Mẫu thân lòng biết rõ, chỉ là không muốn tin mà thôi. Không thể nào. Nhìn Lục An Ninh cùng dấu xiết trên cổ đi, chỉ có Cửu Long Tiên mới có thể tạo ra dấu vết như vậy. Ngoại trừ tâm phúc của phụ thân là Tôn Vũ, trên đời này không còn người thứ hai có thần binh lợi khí như vậy. Không thể nào. Lão gia đối xử với ta như trâu như ngọc, đối với Ninh Nhi lại càng sủng ái hơn. Sao ông ấy có thể lấy mạng con gái ruột của mình chứ? Là cô đang cố tình ly gián ta và lão gia vì lợi ích. Cho dù là cốt nhục huyết thân, ông ấy cũng có thể làm ra bất cứ chuyện gì. Nếu người không tin, cứ tự mình đi xem là biết ngay. Tại sao? Ninh Nhi của ta, bên ngoài đang đồn rằng tiểu thư là gián điệp của Bắc Cương. Lão gia sợ rước họa vào thân, dứt khoát phái người lấy mạng tiểu thư diệt khẩu. Ta chỉ có một đứa con là Ninh Nhi, ông ấy vậy mà lại lấy mạng con bé. Hổ dữ còn không ăn thịt con mà. Ngay cả huynh đệ ruột thịt như Lục Trấn Đình, ông ấy cũng có thể ra tay lấy đầu ông ấy. Lão gia ông ấy chính là một kẻ vì đạt được mục đích mà không từ thủ đoạn nào, đúng là súc sinh. Vì ông ấy, ta cam tâm tình nguyện làm thiếp. Vì ông ấy, mất đi khả năng sinh nở. Vì ông ấy, ta thậm chí còn từ bỏ sứ mệnh của mình. Ta muốn báo thù. Ta muốn báo thù cho Ninh Nhi. Ta muốn ông ấy thân bại danh liệt. Tang lễ của muội muội con, thư phòng của tướng quân phủ, con xử lý rất tốt. Con chỉ có thể làm những điều này cho muội muội thôi. Muội muội mới vừa cập kê,
Sao lại mất mạng rồi chứ? Đây đều là do nó tự chuốc lấy. Vua là cương của thần, cha là cương của con, chồng là cương của vợ. Cho dù con là hộ quốc thần nữ, cũng không thể làm loạn luân lý cương thường. Nếu không, muội muội con chính là một ví dụ tốt nhất. Con gái hiểu rồi. Chỉ vài ngày nữa là đến Tết Trung Nguyên. Những năm trước vào ngày này, nhà chúng ta đều đến miếu Trung Nghĩa tế tổ. Lần này cứ để con lo liệu đi. Vâng. Lục gia chúng ta đời đời trung lương. Miếu Trung Nghĩa này thờ phụng 15 vị Trung Nghĩa lương tướng đã tử trận xa trường của Lục gia. Mỗi năm đến ngày tế tổ, Hoàng thượng đều sẽ phái một vị hoàng tử hoặc hoàng tôn thay mặt hoàng thất đến tế bái. Năm nay không biết là vị hoàng tử nào. Con hãy chuẩn bị thật tốt. Vâng. Cái thời tiết quái quỷ này đã 2 ngày không thấy mặt trời rồi, nhưng không thấy một giọt mưa nào. Vừa oi bức vừa nóng nực, khó chịu mất mạng đi được. Tư Thiên Giám đã nói rồi, đây là mây rông khổng lồ, ngày mai sẽ có mưa lớn. Vậy thì lễ tế này còn có thể cử hành được không? Chuyện này không phải là việc chúng ta cần lo lắng. Mau làm việc đi. Không ngờ Hoàng thượng lại phái nhị hoàng tử đến tham gia nghi thức tế tổ của Lục gia. Vừa bất ngờ vừa hợp lý. Trong số 3 vị hoàng tử, đại hoàng tử thân thể có khiếm khuyết, tam hoàng tử trăng hoa vô độ, chỉ có nhị hoàng tử này được hoàng thượng trọng dụng nhất. Chuyện Phượng Nữ lần trước, danh tiếng của nhị hoàng tử bị tổn hại nặng nề. Hoàng thượng muốn mượn danh nghĩa tế bái trung lương này để vãn hồi thể diện cho hắn. Loại súc sinh có mặt người dạ thú này cũng xứng làm hoàng đế sao? Yên tâm, sau Lục Trấn Kiệt sẽ đến lượt hắn. Bên Vương Minh thế nào rồi? Mọi việc đã sắp xếp ổn thỏa, đảm bảo ngày mai lại là một màn kịch hay nữa. Bên Hoác Phong thế nào? Theo như người dặn dò, lời tiên tri thứ 2 đã được tung ra. Bây giờ bên ngoài đều đang đồn rằng Phượng Hoàng thần nữ có thể đối thoại với trời đất, truyền đạt thần ý. Vẫn chưa đủ. Người khác tin hay không tin không quan trọng. Quan trọng nhất là người ngồi trên long ỷ kia. Vậy chúng ta nên làm gì? Những gì chúng ta nên làm đều đã làm rồi. Sau ngày mai, khả năng thông thiên của Phượng Hoàng thần nữ sẽ truyền khắp Cửu Châu. Còn Lục Trấn Kiệt chính là món quà ta lấy oai dọa người. Tế điện 30 vạn vong hồn. Phụ thân, giờ lành đã đến, có thể bắt đầu rồi. Mở từ đường. Xin mời bài vị tổ tiên. Cha mẹ ta bảo vệ đất nước, cúc cung tận tụy. Dù có nhận sự cúng bái của vạn dân, cũng là xứng đáng. Giờ đây, chiếc bàn thờ nhỏ bé này lại không có vị trí của họ. Thật đáng thương làm sao. U minh vô giới, quỷ thần có linh. Hôm nay ta tế lễ này, nguyện người đã khuất an nghỉ. Hay cho câu nguyện người đã khuất an nghỉ. Lục Trấn Kiệt, ngươi là kẻ hãm hại trung lương, tàn sát huynh đệ, đồ khốn kiếp. Sao ngươi có mặt mũi nói ra lời như vậy? Hắn là ai? Hắn là phó tướng của Lục Trấn Đình. Vương Minh, ngươi còn dám xuất hiện? Ngươi, còn có các ngươi, không phải vẫn luôn tìm ta sao? Hôm nay Vương Minh ta sẽ mang cái đầu này đến dâng cho các ngươi. Ngươi thật to gan. 3 năm trước, ta phụng mạnh tru sát Phượng Giáp quân phản tặc. Không ngờ sót lại ngươi, một con cá lọt lưới.
là trời xanh có mắt, khiến kẻ tội đồ như ta sống sót đến bây giờ. Ta xuất hiện ở đây hôm nay chính là để vạch trần tội ác tày trời của ngươi. Ngươi đã làm nhiều chuyện mất hết lương tri như vậy, không sợ trời phạt sao? Một lũ nói bậy. Người đâu? Bắt tên loạn thần tặc tử này lại cho ta. Không vội. Hôm nay ta đến đây vốn không định sống sót rời đi. Lục Trấn Kiệt ghen ghét tài năng của huynh đệ, bảo ta đánh cắp xoái ấn, giả mạo thư tín, vu oan đại tướng quân thâm địch phản quốc, khiến cả nhà đại tướng quân mất mạng oan. 30 vạn phượng giáp quân vô tội bỏ mạng. Lẽ trời sáng tỏ, báo ứng không sai. 30 vạn vong hồn. Nửa đêm về khuya, ngươi còn có thể ngủ yên giấc sao? Vụ án này do Hoàng thượng đích thân điều tra. Ngươi tưởng chỉ bằng vài câu nói không có bằng chứng là có thể đảo lộn trắng đen sao? Lời ta nói câu nào cũng là thật. Nếu có nửa câu giả dối, hãy để ta bị ngũ lôi oanh đỉnh, bỏ mạng không tử tế. Muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Mơ đi. Chỉ cần ta còn một hơi thở, ta sẽ vạch trần tội ác của ngươi cho mọi người biết. Chẳng lẽ hắn nói đều là thật sao? Tầng mây cuồn cuộn này nuốt chửng cả mặt trời rồi. Nói không chừng đây chính là oán khí của 30 vạn đại quân hóa thành. Tên nghịch tặc to gan dám vu oan cho ta, lấy mất mạng hắn cho ta. Lên đi. Dừng tay. Hắn nói đều là thật. Nàng đến đây làm gì? Ông sợ ta đến vạch trần bộ mặt thật của ông sao? Ta thấy nàng điên rồi. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Phu nhân không chịu nổi cú sốc tiểu thư qua đời, thần trí không tỉnh táo, nói năng lung tung. Còn không mau kéo nàng ta về nhốt lại. Ta xem ai dám động vào ta. Lục Trấn Kiệt, ông còn mặt mũi nhắc đến Ninh Nhi sao? Ninh Nhi mất mạng như thế nào? Ông không rõ sao? Ninh Nhi là bị dã thú cắn mất mạng. Thi thể đã khám nghiệm rồi. Nàng đừng có nói bậy nói bạ. Hay lắm. Ông vì cái mạng của mình quả thật là không từ thủ đoạn nào. Bị dã thú cắn mất mạng sao? Đúng vậy, chính là bị. Con dã thú là ông cắn mất mạng. Nàng, Tam tiểu thư là do tướng quân hại mất mạng. Phu nhân đã nói như vậy rồi còn có thể là giả sao? Ta thấy nàng thật sự điên không nhẹ. Con gái ruột của ta, sao ta có thể lấy mạng chứ? Loại súc sinh như ông còn có gì mà không làm được? Năm đó ông sai người giả mạo thư tín, hại mất mạng huynh đệ ruột thịt vô tội. Bây giờ để giữ vững địa vị của ông tàn sát cả con gái ruột của mình. Lục Trấn Kiệt, ông tàn nhẫn độc ác như vậy, tên súc sinh có mặt người dạ thú, đáng lẽ phải bị trời đánh. Hay lắm, hóa ra là nàng cấu kết với tên loạn thần tặc tử này vu khống ta. Lời nói suông không bằng chứng, ta sẽ không đứng ra đây. Đem người lên đây cho ta. Đây chính là chứng cứ của nàng sao? Một người câm. Người này tên là Lý Ước, quái kiệt thư pháp Lý Ước. Không phải hắn đã mất mạng từ lâu rồi sao? 3 năm trước hắn đột nhiên mất mạng bất đắc kỳ tử. Kỳ thực không phải vậy, là bị Lục Trấn Kiệt ông lấy lưỡi giam cầm. Chỉ vì hắn có một kỹ năng xuất thần nhập hóa, chính là chỉ cần nhìn một cái là có thể bắt chước chữ viết của bất kỳ ai. Ban đầu chính là hắn đã làm giả thư tín,
rồi do Vương Minh trộm xoài ân đến đóng dấu. Một lũ nói bậy. Lục Trấn Đình là huynh đệ ruột thịt của ta, sao ta có thể hại huynh ấy chứ? Ông trời cũng không nghe nổi nữa rồi. Lục Trấn Kiệt, ngẩng đầu 3 thước có thần linh, ngươi có dám thề không? Có gì mà không dám? Phụ thân ta cả đời quang minh lỗi lạc, sao có thể làm ra những chuyện bẩn thỉu mất hết lương tri như vậy? Phụ thân cứ việc phát thệ, con sẽ bẩm báo lên trời cao, trả lại sự trong sạch cho phụ thân. Đúng vậy, tướng quân, đại tiểu thư chính là Phượng Hoàng thần nữ, có năng lực thông thiên. Cô ấy nhất định sẽ chủ trì công đạo cho ngài. Nói rất đúng. Với năng lực của đại tiểu thư, nhất định có thể giúp ngài rửa sạch oan khuất. Đúng vậy tướng quân, phát thệ đi. Phát thệ đi. Xin trời xanh, phân biệt trung gian. Giáng thiên lôi, trừ gian tặc. Phụ thân yên tâm, trời xanh có mắt, sẽ không lấy mạng nhầm người tốt, càng không bỏ sót kẻ ác. Không ngờ tới phải không? Ông lấy mạng một đứa con gái, đứa con gái khác lại muốn lấy mạng ông. Thiên đạo luân hồi, trời xanh tha cho ai bao giờ? Sao? Không dám sao? Xem ra người cũng biết những chuyện ác mình đã làm, trời đất khó dung. Nếu đã như vậy, đại tướng quân sao không phát hạn độc thệ để tự chứng minh sự trong sạch? Hoàng thiên ở trên, hậu thổ ở dưới. Ta Lục Trấn Kiệt ngẩng đầu không thẹn với trời, cúi đầu không thẹn với đất. Chưa từng làm chuyện tàn hại huynh đệ, hãm hại trung lương. Xem ra không sao. Cho dù bị đánh xuống 18 tầng địa ngục, vĩnh viễn không siêu sinh, ta cũng dám thề với trời. Lục Trấn Đình, kẻ nghịch tặc thông địch phản quốc đó, đáng lấy mạng. 30 vạn Phượng Giáp quân làm loạn phạm thượng đó, đáng lấy mạng. Đại tướng quân mất mạng rồi. Đại tướng quân bị sét đánh mất mạng rồi. Ông phụ ta, trời tất diệt ông. Đây chính là báo ứng, là trời phạt, không phải vong hồn đòi mạng. Mau chạy. Chẳng lẽ thật sự có báo ứng sao? Cha mẹ các tướng sĩ, các người thấy chưa? Con đã báo thù cho các người rồi. Chỗ huynh có thợ giỏi không? Có thể đóng cây kim thép to bằng ngón tay cái vào trong thanh gỗ mà không bị ai phát hiện không? Nàng muốn dẫn thiên lôi.
Chỉ có trời phạt mới có thể khiến vụ án oan 3 năm trước một lần nữa thu hút sự chú ý của mọi người. Loại súc sinh như Lục Trấn Kiệt không có sự mất mạng nào, thích đáng hơn là bị trời chu đất diệt. Màn kịch ta sắp đặt cho Lục Trấn Kiệt này, ngươi còn hài lòng không? Lạc Quân Trạch, tiếp theo sẽ đến lượt ngươi. Người ta nói chó biết cắn không sủa, thì ra cô mới là con chó biết cắn người đó. Vậy mẫu thân phải cẩn thận rồi. Biết cắn người không tính là bản lĩnh gì. Điều ta giỏi nhất là mượn đao lấy mạng người. Trận mưa lớn liên miên này không biết bao giờ mới ngừng. Thi thể của lão gia chỉ có thể tạm thời đặt ở linh đường của tiểu thư. Vậy chẳng phải rất tốt sao? Cứ để hắn quỷ trước linh đường của An Ninh, vừa hay để tạ tội với An Ninh. Người là Minh Châu trên thảo nguyên, lại cam tâm hạ mình gả cho một đô úy nhỏ bé làm thiếp. Nếu không phải có người âm thầm giúp đỡ phía sau, liệu hắn có thể làm đại tướng quân không? Loại súc sinh vong ơn bội nghĩa này đáng bị trời đánh. Bên miếu nữ oa bây giờ có tin tức gì chưa? Thám tử báo lại 3 năm trước có tiểu phu từng nhìn thấy đại tiểu thư cứu một người từ dưới vách đá lên, là một nữ tử mặc khải giáp toàn thân đẫm máu. Đại tiểu thư gọi nàng là muội muội. Thì ra là vậy. Chỉ mới 10 năm thôi, từ một con mèo nhỏ mặc người xẻ thịt đã biến thành mãnh hổ hung tàn khát máu. Chẳng qua là Lý Đại Đào Cương, chim cúc chiếm tổ chim khách. Ý của người là tiểu thư trong phủ này không phải là đại tiểu thư thật, mà là có người mạo danh. Thật giả người hay quỷ, điều tra là biết ngay. Chủ tử, tin tốt. Trên trời đột nhiên giáng xuống một quả cầu lửa đánh trúng tẩm điện của nhị hoàng tử. Thật hả hê quá. Lạc Quân Lâm ra tay cũng nhanh thật. Bây giờ trong cung loạn thành một đoàn, đều đang cứu hỏa. Có thương vong không? Lúc quả cầu lửa giáng xuống, nhị hoàng tử và mưu sĩ đang nghị sự trong thư phòng. Thật đáng tiếc, không thiếu mất mạng được tên xúc sinh này. Không sao, đạt được mục đích là được. Nói Hoác Phong tung ra lời tiên tri thứ 3. Vâng, đại tiểu thư. Nước nóng đã đun xong rồi, nô tỳ hầu hạ người tắm rửa. Ai bảo ngươi đến? Thời gian chịu tang không được tắm, ngươi không biết sao? Đại tiểu thư bớt giận. Là phu nhân giận dò nô tỳ, sợ người bị dính mưa cảm lạnh, để nô tỳ hầu hạ người tắm nước nóng, xua đi hàn khí. Bà ta có thể tốt bụng như vậy sao? Thốn tâm. Nếu đã là ý tốt của mẫu thân, ta sao dám từ chối chứ? Đi thôi. The film was translated and narrated by M Media. Ba năm trước, căn nhà gỗ nhỏ muốn làn da sáng mịn như ban đầu, nhất định phải dùng dao cạo đi những vết sẹo lồi lõm, rồi đắp lên loại cao sinh cơ đặc chế của ta.
Quá trình này vô cùng đau đớn. Chủ tử, xem ra Tô Uyển Dung bắt đầu nghi ngờ người rồi. Trước mặt bà ta chưa từng cố ý che giấu. Với tâm cơ của bà ta, đáng lẽ đã sớm đoán ra rồi. Cuộc sống an nhàn ở hậu trạch này đã che mờ mắt bà ta. Hy vọng tiếp theo bà ta có thể hành động, cũng không uổng công ta chờ đợi. Nô tỳ sợ bà ta sẽ một mất một con. Thư giãn đi, bà ta không ngốc vậy đâu. Giày mới ta bảo ngươi chuẩn bị thế nào rồi? Bên Tô Uyển Dung đã thay hết giày mới rồi. Tiếp theo cứ chờ xem biến chuyển. Ngươi đã nhìn rõ chưa? Vâng. Trên lưng đại tiểu thư không có chút thương tích nào. Lục Cửu Tư 13 tuổi, lần đầu tiên ra chiến trường đã trúng mấy nhát dao, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Trên lưng để lại vô số vết sẹo dao gớm ghiếc, vậy mà không có chút dấu vết nào. Lẽ nào cô ta là Lục Tinh Dao? Hay là lão nô đi thử dò xét một chút? Không cần đâu. Bất kể cô ta có phải là Lục Tinh Dao hay không, cô ta cũng nhất định phải mất mạng. Mượn đao lấy mạng người phải không? Vậy ta sẽ lấy gậy ông đập lưng ông, trị lại chính người đó. Thật vô lý. Âm hồn khó yên oán khí ngút trời. Phượng Hoàng thân hỏa, trừ gian diệt ác. Cái tên Hoắc Phong này thật to gan. Thư phòng của nhị hoàng tử bây giờ bên ngoài đang xôn xao, đều nói trong lời tiên tri thứ 3 này, Chu Thiên, mưu sĩ của nhị hoàng tử, kẻ gian tà họa quốc ương dân, là nhị hoàng tử ngài. Nói ngài cấu kết với Lục Trấn Kiệt, hại 30 vạn phượng giáp quân, trời cao mới phái Phượng Hoàng thần nữ giáng thế, trừ gian diệt ác. Nói bậy nói bạ. Cái gì mà thần nữ giáng thế, cái gì mà Phượng Hoàng thần hỏa, đều là cố làm ra vẻ huyền bí. Bọn họ còn nói gì? Bọn họ còn nói Lục Trấn Kiệt đã bị sét đánh mất mạng rồi. Tiếp theo sẽ đến lượt ngài. Tiện dân đáng mất mạng. Đợi bản điện hạ lên ngôi hoàng đế sẽ lấy mạng sạch bọn chúng. Điện hạ bớt giận. Người còn dám đến gặp ta? Tại sao không dám? Ngài là đối tác quan trọng nhất của Bắc Cương ta. Ngươi đã phế cánh tay của ta, lại đẩy ta vào hoàn cảnh này. Bây giờ ngươi còn dám lừa gạt ta? Chi thể thối rữa không bằng phế bỏ. Nhưng hôm nay ta đến đây chính là để giúp ngài phá cục diện này. Giúp ta phá cục diện này. Nói thì dễ nghe đấy. Bây giờ ta đã bị ngàn người chỉ trích, ngay cả phụ hoàng cũng không còn tin tưởng ta nữa, lại còn sắp xếp cái tên ngốc Lạc Quân Diệu đó đến tướng quân phủ tìm chứng cứ. Điều này rõ ràng là nói cho thiên hạ biết Lạc Quân Trạch ta đã là một quân cờ bỏ đi rồi. Lạc Quân Diệu đã là một kẻ tàn phế không thể làm chuyện nam nữ. Ngài sợ hắn làm gì? Vậy ngươi nói xem ta nên làm gì? Lời tiên tri bắt nguồn từ phượng nữ. Vậy sao chúng ta không lấy gậy ông đập lưng ông, lợi dụng lời tiên tri này giúp ngài lên ngôi hoàng đế? Có gì thì nói thẳng đi, đừng vòng vo tam quốc toàn lời vô ích. Trong tay ta có một loại xuân dược, không chỉ có thể kích thích tình ái, còn có thể gây ảo giác. Dùng nó rồi thì dù là nữ tử mạnh mẽ đến đâu cũng sẽ biến thành kẻ lẳng lơ. Chỉ cần cô ta trở thành nữ nhân của ngài thì lời tiên tri thứ 3 sẽ tự sụp đổ. Hay quá. Nhưng mà ta nên ra tay lúc nào thì tốt? Đương nhiên là lúc đông người rồi. Sao lại có đội hình lớn thế này để khám nhà vậy? Cái gì vậy? Chẳng phải mọi người đều đồn rằng Lục Trấn Kiệt này cấu kết với nhị hoàng tử hãm hại Trung Lương, hoàng thượng mới phái tam hoàng tử
Đến đây để tìm chứng cứ. Lạc Quân Trạch, huynh hại ta không thể làm chuyện nam nữ. Bây giờ huynh rơi vào tay ta. Ta muốn huynh mất mạng không có chỗ chôn thân. Khám cho ta. Tam đệ, nhị ca không ở trong phủ chuẩn bị hậu sự. Chạy đến đây làm gì? Ta đến đây chỉ là muốn viếng đại tướng quân một chút. Là một bề tôi trụ cột của đại hạ ta, lại bị kẻ gian tà ám hại. Kết cục lại như thế này. Tam đệ hãy tìm chứng cứ thật kỹ, trả lại sự trong sạch cho đại tướng quân của ta. Nhân chứng đã có, chỉ còn thiếu vật chứng. Huynh cứ rửa sạch cổ chờ đi. Nhanh khám cho ta. Hôm nay ta nhất định phải khiến tướng quân phủ này lật tung lên. Đại tiểu thư yên tâm, hắn ta chỉ là thùng rỗng kêu to thôi. Hy vọng là vậy. Ta vẫn rất tin tưởng nhân cách của đại tướng quân. Ta hôm nay đến đây chính là để viếng đại tướng quân. Không biết đại tiểu thư có thể dẫn ta đến linh đường bái một lại không? Nhị điện hạ có lòng rồi. Vậy thì để Vương Mama và đại tiểu thư cùng nhị điện hạ đến linh đường viếng. Ta hơi khó chịu nên không đi cùng nữa. Phu nhân nghỉ ngơi cho tốt. Nhị điện hạ, mời đi lối này. Khám cho ta. Điện hạ, nơi này là chỗ phu nhân chuyên tâm lễ Phật. Từ trước đến nay không cho phép chúng tôi lại gần. Một nha đầu nhỏ như người biết gì chứ? Những người chuyên tâm lễ Phật như vậy thường thì trong lòng đều chứa chấp quỷ dữ. Đã tìm thấy gì chưa? Bẩm điện hạ, không tìm thấy gì cả. Đi phòng tiếp theo. Đúng là cây đổ bầy khỉ tan. Đại tướng quân oai phong lẫm liệt cả đời, không ngờ lại có kết cục như thế này. Có mấy ai được như nhị điện hạ đây, trọng tình trọng nghĩa, đừng rước họa vào thân. Đại tiểu thư quá khen rồi. Lục tướng quân cứ thế qua đời, thật là khổ cho nàng rồi. Một nữ tử yếu đuối phải gánh vác cả tướng quân phủ to lớn này, không có chỗ dựa thì làm sao mà được chứ? Nhị điện hạ đây là có ý gì? Hai tên phế vật đó có tiền đồ gì được chứ? Theo ta, ta đảm bảo sẽ cho nàng làm hoàng hậu. Bẩm điện hạ, vẫn còn nơi cuối cùng này chưa lục soát. Sao ngay cả linh đường cũng phải lục soát? Tiểu thư nhà ta đâu rồi? Nàng ấy và nhị điện hạ đang ở linh đường tế bái đại tướng quân. Đang yên đang lành thế này, sao tấm màn lại buông xuống thế kia? Vui vẻ trong linh đường, kích thích thật. Đại ca đến thật đúng lúc. Giờ thì có trò hay để xem rồi. Đại ca, nghe nhanh đi. Chuyện gì thế này? Là Tinh Giao và nhị điện hạ. Đây là linh đường đấy. Ngay trước thi thể phụ thân nàng ấy lại làm chuyện ô uế này. Tiện nhân không biết liêm sỉ này. Vị Lục đại tiểu thư này cũng quá lẳng lơ rồi. Ta thích. Đây đâu phải là Phượng Hoàng thần nữ gì. Đây rõ ràng chỉ là một kẻ hạ tiện lẳng lơ thôi mà. Lục Tinh Giao, mẫu thân gọi con sao?
was translated Sao con lại ở đây? and narrated by Mẫu thân nói đùa rồi. Con không ở đây thì nên ở đâu? Đại tiểu thư đang ở đây. Vậy thì người ở bên trong là ai? Trần Bình. Đi vén tấm màn lên. Vâng. Nhị ca đúng là đói ăn không kén chọn, không kể chay mặn gì cả. Mau kéo bọn họ ra đi, ta xem ai dám động, phá hỏng chuyện tốt của nhị ca. Nhị điện hạ, đừng đi mà, Tinh Dao. Tiện tì này dám hạ thuốc nhị điện hạ, gan to bằng trời. Người đâu? Mau đem kẻ bất chấp luân thường đạo lý này, tiện tì không biết liêm sỉ này lôi ra ngoài. Tinh Dao. Nhị điện hạ. Tuy không tìm thấy bất kỳ manh mối nào, nhưng có thể nhìn thấy nhị ca với bộ dạng như sói đói vồ mồi thế này, đáng giá rồi. Một màn kịch hay như vậy, cũng may nhờ mẫu thân gọi con, nếu không con vẫn chẳng biết gì cả. Lục Tinh Dao, lại để cô thoát một kiếp, lần sau sẽ không có vận may như vậy nữa đâu. Trần Bình, đi trói nhị điện hạ lại. Tinh Dao, trước buổi chiều ngày mai giao cho phụ hoàng xử lý. Để ta làm. Ngươi đúng là đồ ngu ngốc. Phu nhân, lão nô biết tội rồi. Phu nhân, ta bảo ngươi đi hạ thuốc Lục Tinh Dao, sao ngươi và nhị hoàng tử lại trúng thuốc? Lão nô nhớ ra rồi. Nhị hoàng tử. Ngươi. Nhị hoàng tử. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi không phải Lục Tinh Dao. Vương Mama, hãy tận hưởng đi. Hoàng cung đại hạ. Cung Càn Thanh. Khởi bẩm phụ hoàng, nhi thần có việc muốn bẩm báo. Chuẩn. Dẫn lên đi. Phụ hoàng, nhi thần bị hãm hại, xin phụ hoàng minh xét. Con nói con bị người khác hãm hại. Ai có bản lĩnh lớn như vậy, lần này đến lần khác hãm hại con? Bẩm phụ hoàng, hôm đó nhị ca và một lão nô ở trên linh đường của Lục Trấn Kiệt làm chuyện ô uế, là nhi thần tận mắt chứng kiến. Đại ca cũng nhìn thấy rồi. Cảnh tượng đó quả thực không thể chịu nổi. Nhi thần về nhà nôn cả đêm. Lúc đó ta bị trúng độc, ngươi không nhìn ra sao? Ta thân là hoàng tử, ta muốn loại phụ nữ nào mà chẳng có, ta sẽ đói ăn không kén chọn. Nhìn chúng một lão mama sao? Cái đó ai mà biết được. Nhỡ đâu huynh có sở thích đặc biệt gì đó. Ngươi. Quân Lâm, lời này của lão tam là thật sao? Bẩm phụ hoàng, theo nhi thần thấy, trạng thái của nhị đệ hôm đó quả thực không bình thường lắm. Vẫn là đại ca có mắt nhìn. Hôm đó ở linh đường, nhị đệ cứ như bị ma ám vậy, ôm lấy lão nô kia, miệng lại không ngừng gọi tên của hộ quốc thần nữ, lập lời thề đợi đệ ấy đăng cơ hoàng vị sẽ phong thần nữ làm hậu. Phụ hoàng, nhi thần lúc đó là trúng độc, nói năng lung tung, xin phụ hoàng thứ tội. Vậy huynh cấu kết với Lục Trấn Kiệt, ngụy tạo tội thông địch phản quốc của Lục Trấn Đình, khiến 30 vạn Phượng Giáp quân mất mạng oan. Chuyện này huynh giải thích thế nào? Ngươi có chứng cứ gì? Chỉ dựa vào hai kẻ tiểu nhân đó làm chứng sao? Còn có 3 lần tiên đoán
của tiên tri thần bí kia sao? Lời chứng có thể làm giả, nhưng lời tiên tri của Hoắc đại nhân đều lần lượt ứng nghiệm. Huynh còn gì để nói nữa không? Đó là Hoắc Phong và Lục Tinh Giao cấu kết với nhau để hãm hại ta. Hoắc đại nhân thì thôi đi, nhưng Lục tiểu thư đối với huynh vốn không thù oán, gần đây cũng không oán hận, tại sao chỉ hãm hại một mình huynh? Bởi vì cô ta. Không nói được nữa rồi sao? Ta thấy huynh nên nhận tội đi. Cầm miệng. Bệ hạ thứ tội. Ai đang đánh trống kêu oan? Tuyên người đánh trống lên điện. Phu nhân Tô Thị, vợ của Trấn Uy tướng quân, bái kiến hoàng thượng. Vừa rồi là ngươi đã đánh trống kêu oan. Vâng. Ngươi có oan khuất gì? Bẩm báo hoàng thượng, tiện thiếp muốn tố cáo một người. Người này mạo danh đích trưởng nữ của Lục phủ thiếp, trà trộn vào Lục phủ, mưu đồ làm chuyện phạm thượng mưu nghịch. Ngươi nói là Lục Tinh Giao hiện tại là giả sao? Ai mà to gan như vậy, dám mạo danh Phượng Hoàng thần nữ chứ? Đúng vậy, nàng ta chính là con gái của tội thần Lục Chấn Đỉnh, Lục Cửu Tư. Lời này là thật sao? Thần nếu có nửa lời giả dối, liền để trời đánh ngũ lôi, ruột nát bụng thối mà mất mạng. Được Kim Ngô vệ nghe lệnh. Bệ hạ, mau chóng đưa Lục Tinh Giao lên điện. Vâng. Thần nữ đã đến rồi. The film was translated and narrated by M-Media. Lục Tinh Giao tham kiến bệ hạ. Ngươi chính là Lục Tinh Giao? Vâng. Ngươi nói dối. Ngươi căn bản không phải Lục Tinh Giao, ngươi là Lục Cửu Tư. Mẫu thân, sao ngươi lại nói vậy? Lục Tinh Giao căn bản không biết võ công, còn ngươi nội lực thâm hậu, thường xuyên luyện võ. Xương tay của ngươi thô hơn so với nữ tử bình thường một chút, đây là điểm thứ nhất. Ngoài ra, Lục Tinh Giao khi ở miếu nữ oa đã tư thông với hạ nhân, sớm đã không còn trong sạch. Hôm đó khi nghiệm chứng máu vẹt, ngươi rõ ràng là còn trong sạch. Đây là điểm thứ hai. Tiếp tục đi. Quản sự miếu nữ oa nói, 3 năm trước Lục Tinh Giao từ dưới vách núi đã cứu một nữ tướng quân bị trọng thương. Người đó chính là cô ta, Lục Cửu Tư. Hay thật. Thật là hay. Chẳng lẽ cô ta thật sự là thiếu tướng quân? Nhưng dáng vẻ này của cô ta sao lại không giống chút nào? Phượng nữ gì chứ? Đây rõ ràng là yêu nữ. Phụ hoàng, tất cả những chuyện kỳ lạ đều là từ khi người phụ nữ này bắt đầu tiến kinh. Nhi thần cũng bị cô ta hãm hại. Lời Lục phu nhân nói là thật. Vâng, là thật. Giả thành thật, thật cũng thành giả. Ta là Lục Tinh Giao. Cũng là Lục Cửu Tư. Hay cho một Lục Cửu Tư. Người đâu, bắt cô ta lại. Thần nữ hôm nay đến đây vốn không có ý định sống sót rời đi. Không hổ là con gái của Lục Chấn Đỉnh, có gan có mưu, bẩm sinh có tài làm tướng. Chỉ tiếc là lại là phản tặc thông địch phản quốc, còn không mau khai thật. Bệ hạ, thần nữ đạp núi thây biển máu mà đến, chính là vì đòi công bằng cho những người mất mạng oan. Ban đầu, người đầu tiên ta muốn ra tay chính là ngươi, Tô Uyển Dung. Ngươi xúi giục Lục Trấn Kiệt mưu hại đích thê, lén lút hạ độc Lục Tinh Giao lúc còn nhỏ. Ngươi nói bậy. Lục Tinh Giao là do ngươi lấy mạng, đưa cô ấy đến miếu nữ oa, cái nơi dơ bẩn đó, lại phái người hầu hủy hoại sự trong sạch của cô ấy. Ngươi đã lấy mạng Lục Tinh Giao, mạo danh thân phận của cô ta, trà trộn vào Lục phủ. Trước khi cô ấy trúng độc mà mất mạng, tâm nguyện lớn nhất chính là không thể tự tay lấy mạng người đàn bà lòng dạ độc ác như ngươi. Tất cả những gì ngươi đã làm
Chính là để báo thù cho cha mẹ ngươi. Ta là để báo thù. Ta muốn báo thù cho cha mẹ ta, báo thù cho các tướng sĩ, báo thù cho Lục Tinh Giao. Ngươi là kẻ phản bội, con gái của tội thân, căn bản không xứng làm hoàng nữ. Vốn dĩ ngày Phượng Ưng chọn chủ chính là ngày ta sắp đặt sự ra đi cho ngươi. Nhưng ngươi có biết tại sao ngươi muốn lấy mạng ta mà còn giữ ngươi lại đến bây giờ không? Tại sao? Bởi vì ta phát hiện ra loại độc dược mà Lục Tinh Giao trúng phải, cùng với thảo dược trong túi thơm của Lục An Ninh, và cả loại hóa khuất tán khiến Tam hoàng tử trở thành phế nhân, đều là kỳ độc chỉ có ở Bắc Cương. Mà những thứ này đều là do một tay ngươi làm. Hóa ra là ngươi. Nói, sao trong tay ngươi lại có bí dược của Bắc Cương? Bởi vì bà ta chính là gián điệp Bắc Cương. Chỉ dựa vào vài câu nói nhỏ nhoi của ngươi mà vu oan ta là gián điệp Bắc Cương sao? Ngươi có chứng cứ gì? Đúng vậy, hôm đó ta đã lục soát phủ tướng quân, không hề phát hiện ra loại độc dược kỳ lạ nào cả. Điện hạ đã kiểm tra bệ tượng Phật chưa? Tượng Phật lại còn có bệ sao? Chẳng lẽ bà ta giấu hết độc dược ở đó? Thế nhân đều tin vào quỷ thần. Ai có thể ngờ được dưới tòa sen của Phật tổ từ bi lại chứa đầy độc dược hại người. Hay lắm, ngươi đúng là gián điệp. Lục Cửu Tư, ta ẩn mình chờ thời cơ ở Đại Hạ hơn 20 năm. Ngay cả Lục Trấn Kiệt và cả con gái ruột của ta cũng không biết thân phận của ta. Không ngờ ta lại bị gục ngã dưới tay tiện nhân nhỏ bé như ngươi. Không ai biết ư? Vậy 3 năm trước, 30 vạn phượng giáp quân của ta khi bị vây khốn ở Lạc Phong Nhai, ngươi lấy được tình báo từ đâu? Trận chiến Lạc Phong Nhai năm đó, ngoại trừ Phụ Hoàng và ba huynh đệ chúng ta biết đại tướng quân sẽ đóng quân ở Lạc Phong Nhai, Bắc Cương làm sao có thể bố trí phục kích trước? Đúng vậy, năm đó quả thật có người thông đồng với địch phản quốc làm lộ tình báo. Nhưng kẻ phản bội đó không phải cha ta, mà là người khác. Ta nói có đúng không? Nhị điện hạ, yêu nữ đừng nói bậy. Cho dù bà ta là gián điệp của Bắc Cương, nhưng bà ta còn có một thân phận khác. Bà ta là em dâu của Lục Trấn Đình, cùng sống dưới một mái nhà. Chắc chắn là Lục Trấn Đình tự mình làm lộ tin tức để rửa sạch oan khuất cho cha mẹ ta và các tướng sĩ. Ta đã mưu tính 3 năm. Giờ đây ta lấy thân mình mạo hiểm. Điện hạ nghĩ ta dựa vào cái gì? Dựa vào vài chiêu đấu đá trong nhà sao? Ngươi dám châm chọc ta sao? Sao lại thế được? Ta còn phải cảm ơn ngươi. Nếu không phải ngươi, sao ta có thể có được bằng chứng hai người cấu kết với nhau? Ngươi có ý gì? Bắc Cương tuy ở nơi hoang vu, nhưng quả thật có rất nhiều loại thuốc kỳ lạ. Mẫu thân, ngươi đoán xem dưới bệ tượng Phật của ngươi ta còn phát hiện ra cái gì? Cái gì cơ? Huỳnh quang phấn. Ta đã sai người lén lút bôi nó dưới chân ngươi. Loại huỳnh quang phấn này hễ gặp nước sẽ để lại dấu vết. Chỉ trách mẫu thân nóng lòng báo thù, ngàn vạn lần không nên khi trời còn chưa tạnh mưa đã vội vàng lẻn vào cung điện của nhị điện hạ. Ngươi gài bẫy ta. Bệ hạ có thể sai người tắt nến để xem xét rõ ràng. Tắt nến đi. Tắt nến. Thật sự có ánh sáng. Bệ hạ có thể sai người đi thêm lần nữa đến cung điện của nhị hoàng tử điều tra. Chắc chắn sẽ phát hiện dấu chân huỳnh quang trên đất. Súc sinh, còn gì để nói nữa không? Phụ hoàng, người đừng nghe cô ta nói bậy. Nhi thần thân là hoàng tử, làm sao có thể làm ra chuyện thông đồng với địch phản quốc chứ? Lục phu nhân quả thật có đến gặp Nhi thần, nhưng không phải để bàn bạc kế sách thông địch gì cả, mà là
mà là vạch trần với Nhi Thần thân phận thật sự của Lục Cửu Tư. Cô ta mới là gián điệp của Bắc Cương phụ hoàng. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Nhị điện hạ, huynh đừng quên, hai con tin kia hiện vẫn đang bị giam trong Thiên Lao. Đúng vậy, nếu phụ hoàng không tin, có thể triệu hai người đó vào điện, đối chất trực tiếp để chứng minh sự trong sạch. Bọn họ e rằng không đến được rồi. Đã xảy ra chuyện gì? Khởi bẩm phụ hoàng, đêm qua có kẻ đột nhập Thiên Lao và sát hại hai con tin đó rồi. Nhưng Nhi Thần đã bắt được hung thủ lấy mạng người. Người đâu? Dẫn hắn lên đây. Người là ai? Bẩm phụ hoàng, người này tên là Tôn Vũ, là ám vệ bên cạnh Lục Trấn Kiệt. Trên thực tế là tai mắt do Bắc Cương cài cắm bên cạnh. Lục Trấn Kiệt, Lục phu nhân, người nhất định nhận ra hắn. Bọn ngoại lai các ngươi lại dám càn rỡ đến vậy. Lão hoàng đế khốn kiếp, nếu không phải Lục Trấn Đỉnh giúp ngươi đánh hạ Giang Sơn vạn dặm này, Bắc Cương ta đã sớm vấn đỉnh Trung Nguyên rồi. Ngươi còn có thể như lúc này ngồi trên long ỷ mà tác quái sao? Câm miệng. Sao? Nghe không lọt ba chữ Lục Trấn Đỉnh sao? Đâm trúng xương sống của ngươi rồi sao? Cũng phải. Thế nhân đều biết Lục Trấn Đỉnh, không ai biết ngươi, lão hoàng đế khốn kiếp. Ngươi ngoài cái danh hiệu hoàng đế ra còn có gì nữa? Chẳng là cái thá gì cả. Người đâu? Kéo hắn ra ngoài. Lăng Trì, phanh thây vạn đoạn. Phụ hoàng khoan đã, hãy nghe Nhi Thần nói hết đã, rồi xử trí hai người họ sau cũng chưa muộn. Bệ hạ bớt giận. Trước hết hãy nghe đại điện hạ nói gì. Mặc dù từ miệng người này không khai thác được thông tin quan trọng nào, nhưng trên người hắn, Nhi Thần đã lục soát được tấm lệnh bài tùy thân của nhị đệ và mật lệnh. Nhìn nét chữ, quả thực là do nhị đệ viết. Nghịch tử, còn gì để nói nữa không? Phụ hoàng, đều là do Nhi Thần nhất thời bị quỷ ám tâm trí. Lúc đó đại tướng quân đang lúc uy danh lẫy lừng, Nhi Thần đã nhiều lần mở lời chiêu mộ, nhưng ông ấy hoàn toàn không thèm để ý đến Nhi Thần. Bị tiện nhân này xúi giục, một phút sai lầm lại làm ra chuyện ngu xuẩn mất hết nhân tính này. Đã chôn vùi sinh mạng 30 vạn Phượng Giác Quân. Thiếu tướng quân, ta có tội, ta đáng mất mạng. Ta không phải là người. Ngươi có biết vì sao Bắc Cương lại chọn ngươi không? Bởi vì trong mắt bọn họ, đại hoàng tử thân thể khiếm khuyết, không đáng sợ. Tam hoàng tử cầm quân như thần, tuy không có đại trí, ngươi lại một lòng trung dũng, khó lòng chiêu phản. Nửa câu sau nghe lọt tai đấy, nửa câu trước rất đúng. Đại ca, nàng nói tiếp đi. Chỉ có ngươi cả ngày chìm đắm trong chốn thành lâu kỹ viện, ham sắc lại tham tiền, cực kỳ dễ thao túng. Buồn cười là ngươi còn tưởng rằng đã có được trợ lực lớn lao từ trời. Thực chất mạch tượng của ngươi hư phù, thời gian không còn nhiều. Ngươi nói gì? Nếu ta đoán không sai, Tô Uyển Dung sớm đã dùng thân thể của con gái bà ta để hạ kịch độc cho ngươi. Tô Uyển Dung, ngươi lại độc ác đến vậy sao? Ta dốc lòng giúp ngươi, ngươi lại hạ độc hại ta. Khốn kiếp, ngươi thật sự dám phạm phải sai lầm lớn này. Ngươi khiến trẫm thất vọng tột cùng. Đến giờ ngươi mới biết sao? Đã muộn rồi. Các ngươi đã không còn ai dùng được nữa. Cứ chờ đại quân Bắc Cương của ta Nam hạ săn bằng đại hạ. Người đâu? Kéo bà ta ra ngoài. Lăng Trì xử tử. Lục Cửu Tư, cho dù ta biến thành ác quỷ cũng phải kéo ngươi xuống địa ngục. Nhi Thần biết lỗi rồi.
Xin phụ hoàng triệu tập danh y thiên hạ cho nhi thần chữa bệnh cho nhi thần. Nhi thần không muốn mất mạng mà phụ hoàng. Từ hôm nay, Lạc Quân Trạch giáng làm thứ dân. Đời này không được phép đặt chân vào Thịnh Kinh nửa bước. Đáng đời. Phụ thân, mẫu thân, các tướng sĩ, con đã báo thù cho mọi người rồi. Lục Cửu Tư, thần nữ có mặt, ngươi có biết tội không? Thần vì các tướng sĩ mà kêu oan, có tội gì chứ? Ngươi giả mạo hoàng nữ, lừa gạt trẫm, đùa bỡn trẫm, luận tội đáng lấy đầu. Phụ thân, mẫu thân, chú bác, anh em của thân đã sớm mất mạng hết trên chiến trường. Trong Cửu tộc đã không còn huyết thân, sớm đã không còn ai nữa rồi. Hôm nay thần đến đây chính là ôm theo quyết tâm phải mất mạng. Lục Cửu Tư, phụ hoàng đã vì cha mẹ và các tướng sĩ của nàng mà nghiêm trị kẻ phản tặc rồi. Nàng nên dập đầu tạ ơn thánh mới phải. Tạ ơn. Nực cười. Kẻ chủ mưu thực sự vẫn còn ở trên đại điện này. Thiếu tướng quân nói ai vậy? Đừng nhìn ta không có bản lĩnh đó đâu. Thần Lục Cửu Tư muốn tố cáo đương kim thánh thượng. Ngươi muốn tố cáo trẫm? Trẫm là Cửu Ngũ Chí Tôn, chủ thiên hạ. Ngươi muốn tố cáo trẫm? Đúng. Vụ án mưu nghịch năm đó nghi điểm khắp nơi, người lại vì nghi kỵ nghe lời gièm pha, hạ chỉ tru sát toàn bộ 30 vạn phượng giáp quân. Một quân vương vô cảm, hôn quân vô đạo như người, căn bản không xứng làm hoàng đế của đại hạ. Hay cho ngươi tên loạn thần tặc tử. Lão nhị nói đúng. Ngươi nào phải hoàng nữ gì, ngươi chính là một yêu nghiệt hỏa quốc ương dân. Trẫm muốn lấy mạng ngươi. Lấy mạng ngươi. Phụ hoàng bớt giận, bệ hạ bớt giận. Cửu Tư chỉ là nhất thời kích động, ăn nói không kiêng nể, mong phụ hoàng tha tội. Phải đấy, phụ hoàng, xin người tha cho nàng ấy đi. Bệ hạ tha cho thiếu tướng quân đi. Ai dám cầu xin cho nàng ta nữa, trẫm sẽ cùng trị tội. Trẫm muốn trước mặt toàn thiên hạ thiêu mất mạng nàng ta. Ngày mai giờ ngọ, trẫm đích thân giám hình. Phụ hoàng nghĩ lại đi. Oan hồn phượng giáp quân vẫn chưa yên nghỉ. Giờ đây Lục gia chỉ còn Cửu Tư là huyết mạch duy nhất. Nếu liều lĩnh chỉ khiến sát khí tăng thêm, e rằng tướng sĩ thiên hạ sẽ nguội lạnh lòng. Phải đấy, phụ hoàng, kẻ thất đức ít người giúp. Đây là đạo lý ngay cả nhi thần cũng hiểu. Tại sao phụ hoàng lại không hiểu chứ? Nghịch tử, ý của con là trẫm sai rồi sao? Nhi thần không dám. Quân Lâm, ý của con là gì? Đại ca, bây giờ phụ hoàng đang lúc nóng giận, chúng ta hãy nghĩ cách khác đi. Không, Cửu Tư đã đợi đủ lâu rồi. 30 vạn phượng giáp quân đã đợi đủ lâu rồi. Nhi thần cho rằng phụ hoàng sai rồi. Nghịch tử, trẫm đã xử phạt lão nhị rồi, đã lấy mạng gian thần, con còn muốn gì nữa? Phụ hoàng nên thả Cửu Tư ra, còn nên trọng thưởng cho nàng ấy vì dũng cảm can gián, vạch trần gian nịnh, đồng thời công bố sự thật cho thiên hạ, trả lại sự trong sạch cho các liệt sĩ. Bởi vì phụ hoàng nợ Cửu Tư một lẽ công bằng, nợ Lục gia một lời xin lỗi, nợ phượng giáp quân một sự trong sạch. Con làm phản rồi. Con là hoàng thượng hay trẫm là hoàng thượng? Đừng tưởng thân phận hoàng tử của con, trẫm sẽ không dám lấy mạng con. Nhi thần chỉ là một mạng hèn mọn. Nếu có thể thức tỉnh phụ hoàng, tại sao lại không thể? Nhưng phụ hoàng lấy mạng một mình nhi thần, người có thể bịt miệng được thiên hạ không? Được, hay lắm. Lục Cửu Tư, trẫm cho ngươi một cơ hội lựa chọn. Một, trẫm có thể xá tội cho ngươi, bỏ qua mọi chuyện cũ, mọi thứ bắt đầu lại từ đầu.
2. Trẫm có thể công bố oan tình của Lục gia ngươi cho thiên hạ biết, minh oan cho Phượng Giác Quân. Nhưng ngươi phải mất mạng. Thần nữ chọn về sau. The film was translated and narrated by M. Xin hãy cho thần nữ mất mạng để trả lại cho gia phụ, trả lại sự trong sạch cho tướng sĩ Phượng Giác Quân. Cửu Tư, được, trẫm sẽ như ý ngươi nguyện. Lục Cửu Tư, ngươi giả mạo Lục Tinh Giao, âm mưu dùng thân phận hoàng nữ để mê hoặc dân chúng, để thỏa mãn tư dục cá nhân của ngươi. Người đâu? Giải Lục Cửu Tư ra, xử tử ngay tại chỗ. Khoan đã, Lục Cửu Tư tuy mạo danh, nhưng tình có thể tha thứ, thực sự bị ép buộc. Huống hồ, nàng ấy được Phượng Ưng chứng nhận là phượng nữ. Thần dám mạo muội, xin bệ hạ xá miễn Lục Cửu Tư. Hoắc Phong, ngươi chán sống rồi sao? Quân muốn thần mất mạng, thần không thể không mất mạng. Một trung thần tốt như vậy, còn ai muốn cầu xin cho nàng ta nữa? Bệ hạ, trận chiến Bắc Cương, thiếu tướng quân đã mất mạng một lần rồi, may mà trời cao thương xót, mới để thiếu tướng quân thay cha rửa oan. Xin bệ hạ niệm tình nàng ấy, có lòng hiếu thảo, niệm công lao chiến mã của Lục gia, xá miễn thiếu tướng quân. 30 vạn anh linh ở trên cao, xin bệ hạ xá miễn thiếu tướng quân. Bệ hạ nhân đức, hãy xá miễn thiếu tướng quân. Các ngươi từng người một. Tốt lắm. Bệ hạ, ngài muốn lấy mạng thì lấy mạng tôi đi, đừng lấy mạng bừa người vô tội, họ đều là bề tôi trụ cột của đại hạ. Trẫm dùng bổng lộc cao để nuôi dưỡng họ, họ lại dám đối xử với trẫm như vậy. Trẫm cần các ngươi có ích gì? Triệu Lập, Tôn Minh, Ngô Uy bị yêu nữ mê hoặc, trẫm đích thân trừ hại cho dân. Những kẻ muốn cầu xin cho nàng ta, còn ai nữa? Tốt lắm, rất tốt. The film was translated and narrated by M. Media. Lục Cửu Tư, ngươi còn lời chăn chối gì không? Ngươi là Cửu Ngũ Chí Tôn, nắm giữ quyền sinh sát, nhưng quyền lực tối cao ấy không phải để người tàn sát người vô tội bừa bãi. Câm miệng. Người mở mắt ra nhìn những lão thần này đi, họ đều là những người tay không tấc sắt. Lão thần tóc bạc trắng, rốt cuộc họ đã phạm phải tội lỗi tày trời gì chứ? Chống lại ý chỉ của thánh thượng, mạo phạm Long Uy còn chưa phải là tội lớn sao? Chẳng lẽ chỉ vì họ mạo phạm người mà họ đáng mất mạng vạn lần sao? Lời trung nghịch nhĩ, người không xứng làm thánh thượng. Lục Cửu Tư, cứ để nàng ta nói. Theo ta thấy, người chỉ là một kẻ hôn quân tàn bạo, vô năng bại hoại, hỗn xược. Người không sợ rằng mỗi khi nửa đêm người tỉnh giấc lại có thêm vài oan hồn đến đòi mạng sao? Trẫm là Chân Long Thiên Tử, mọi tà ma không dám đến gần. Ngươi cười cái gì? Tại sao ta xem tướng của ngươi, ấn đường lại đen xì, khí vận đã tận. Nếu không mất mạng vì bị ác quỷ quấn thân, thì cũng sẽ mất mạng bất đắc kỳ tử. Đừng nói bậy, đừng tưởng trẫm sẽ sợ ngươi. Chỉ cần ngươi còn ngồi trên ngai vàng của đại hạ, một ngày đại hạ sẽ càng ngày càng suy bại, cuối cùng sẽ hủy hoại trong tay người. Người đâu? Lấy mạng nàng ta cho trẫm. Lấy mạng nàng ta, người sẽ trở thành tội nhân thiên cổ, để lại tiếng xấu muôn đời. Các ngươi còn ngây ra đó làm gì? Lấy mạng nàng ta.
Có ta ở đây, ai dám làm nàng ấy bị thương? Điện hạ, chẳng hà tất phải vậy. Ta đã bỏ lỡ một lần rồi. Lần này ta không muốn bỏ lỡ nữa. Quân Lâm, chân của con, chân của Nhi thần. Phụ hoàng rất ngạc nhiên sao? Không. Quân Lâm, chân của con đã khỏi từ khi nào? 5 năm trước, Cửu Tư tìm thần y đến cho Nhi thần, đã chữa khỏi cho Nhi thần. Tốt quá rồi. Thiên hạ của Lạc gia chúng ta cứu được rồi. Phụ hoàng chẳng phải đã sớm từ bỏ kẻ tàn phế như con rồi sao? Không, phụ hoàng không từ bỏ. Con là hoàng tử được trẫm coi trọng nhất. Trẫm sao có thể từ bỏ con chứ? Con nhớ khi Nhi thần vừa bị thương, nằm trên giường thoi thóp không? Phụ hoàng, người đã đến trước giường Nhi thần, chỉ để lại một câu đáng tiếc, liền quay người đi, đến tẩm cung của nhị đệ để chúc mừng sinh nhật. Trong mắt phụ hoàng, Nhi thần chẳng qua chỉ là một kẻ vô dụng bỏ đi mà thôi. Không phải vậy. Quân Lâm, không phải con muốn ngôi vị hoàng đế này sao? Mau lấy mạng nữ nhân này đi, trẫm sẽ truyền ngôi cho con. Sau này con muốn quý nữ thế nào tùy con chọn. Mau lấy mạng nàng ta đi. Nhi thần khó khăn lắm mới mong nàng ấy trở về, làm sao có thể làm nàng ấy bị thương? Cho dù là phụ hoàng cũng đừng hòng làm nàng ấy bị thương, dù chỉ là 1 phân 1 ly. Phản rồi. Yêu nữ này rốt cuộc đã cho con uống loại thuốc mê hồn gì mà con lại dám bất hiếu như vậy? Nếu không phải nghĩ đến tình nghĩa phụ tử của Nhi thần và bệ hạ, 3 năm trước người đã nên nhường ngôi rồi. Nghịch tử, sớm biết như vậy, trẫm lúc đó đã nên lấy mạng con rồi. Muộn rồi. Đại ca, ta không muốn đối địch với đại ca. Phụ hoàng, người hãy nhận lỗi đi. Đại ca vốn không có ý định mưu phản, phụ hoàng vì sao lại ép huynh ấy mưu phản chứ? Trẫm có lỗi sao? Con muốn xử xét ghi chép thế nào? Con muốn hậu thế nhìn trẫm ra sao? Con muốn trẫm gánh vác ngàn đời tiếng xấu, mất mạng rồi cũng không yên sao? Khi còn sống thì đâu quan tâm đến chuyện sau khi mất, đã làm thì đừng sợ nhận. Đây vẫn là người dạy Nhi thần mà. Hỗn xược. Sử quan đâu? Thần có mặt. Người nói cho bệ hạ biết nên viết thế nào. Bẩm bệ hạ, lẽ ra nên ghi chép đúng sự thật. Đại hạ năm thứ 53, lòng vua nghi kỵ, máu nhuộm biên cương. Lòng vua sao nhẫn tâm, lấy mạng bừa trung thần, oan tình khó kìm nén, vận nước mịt mờ. Câm miệng, nghịch tặc. Đừng tưởng ngươi là sử quan, trẫm sẽ không dám động vào ngươi. May mắn có đại hoàng tử là Quân Lâm, không tiếc mang tiếng xấu, đại nghĩa diệt thân, bảo vệ trung lương, chống lại bạo vương. Trẫm muốn lấy mạng ngươi, lấy mạng sử quan. Ngươi sẽ thực sự trở thành vị hoàng đế số 1 thiên cổ đấy. Tốt lắm. Toàn là lũ loạn thần tặc tử. Lão Tam, lấy mạng hết bọn chúng đi. Cái này, bệ hạ, sử quan ghi chép đúng sự thật. Người đang sợ điều gì? Sợ lời tiên tri ứng nghiệm sao? Chỉ cần người còn ngồi trên ngai vàng đại hạ một ngày, đại hạ sẽ càng ngày càng suy bại, cuối cùng hủy hoại trong tay người. Người sẽ trở thành tội nhân thiên cổ, để lại tiếng xấu muôn đời. Không thể nào. Trẫm không sai. Phụ hoàng, người nên nhường ngôi rồi. Các người còn ngây ra đó làm gì? Câm hết rồi sao? Thần cho rằng lời đại hoàng tử nói là đúng. Thần tán thành. Các người đều làm phản hết rồi sao? Lão Tam, lấy mạng hết bọn chúng đi. Trẫm cho con làm thái tử. Phụ hoàng, trung hiếu khó vẹn toàn. Lần này Nhi thần đứng về phía đại ca. Không, Nhi thần đứng về phía chính nghĩa.
Con cũng muốn tạo phản sao? Các người đều muốn phản bội trẫm. Điều cốt yếu của chính trị là ở lòng dân. Sự hưng suy của quốc gia là ở sự yên ổn của dân. Đạo làm người, đạo làm vua. Bệ hạ, người có hiểu không? Trẫm thật sự sai rồi sao? Bệ hạ, phụ hoàng. Đại hạ năm thứ 56, Cao tổ hoàng đế hạ chiếu tự trách tội. Sau khi nhường ngôi cho đại hoàng tử Băng Hà vào tháng 6 cùng năm, Phượng Giáp Quân được rửa sạch oan khuất, The film was translated and được vạn dân ca narrated by tụng. M-Media. Thượng triều, Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ái khanh bình thân. Nhiều tháng sau, trẫm cho Cửu Tư thời gian 3 năm. Sau 3 năm, Cửu Tư phải cởi giáp về quê và kết hôn với trẫm, làm hoàng hậu của trẫm. Ngươi nói xem, Cửu Tư đến lúc đó sẽ không hối hận chứ? Bệ hạ, nhất lời ngàn vàng. Thiếu tướng quân chắc hẳn là người giữ lời hứa. Vậy Cửu Tư bây giờ đang ở đâu? Theo dấu chân, chắc sắp đuổi kịp quân đội của Tam Vương gia rồi. Chủ tử, lúc này điện hạ chắc đã tham gia xong đại lễ đăng cơ rồi. Nếu người không cố chấp như vậy, bây giờ đã nhập cung trở thành hoàng hậu rồi. Tình yêu nếu là lúc lâu dài, đâu cần sớm tối bên nhau. Quân Lâm hiểu ý ta, chiến trường mới là thiên hạ của ta. Không được, trẫm hối hận rồi. Đi. Không phải, tổ tông, ngài lại đi đâu vậy? Đuổi theo vợ.